Kính thưa quý vị khán giả thân mến, chỉ trong 30 phút, một căn cứ quân sự được coi là bất khả xâm phạm đã biến thành đống đổ nát, đường băng bị cày nát, kho nhiên liệu bốc cháy và hàng trăm binh sĩ không bao giờ trở về. Đó là sự thật lạnh lùng của chiến tranh. Mọi thứ có thể thay đổi chỉ trong tích tắc. Biển Đông từ lâu đã là tâm điểm căng thẳng, nhưng kịch bản hôm nay sẽ cho chúng ta thấy rõ hơn bao giờ hết sự mong manh của cán cân quyền lực. Một con tàu chở dầu khổng lồ bị đánh thẳng vào tim, một đòn phản công giáng xuống đảo Hải Nam, và chỉ vài giờ sau, trật tự khu vực náo loạn. Đây không còn là một cuộc va chạm thông thường, mà là dấu mốc có thể định hình cả thế kỷ. Trước khi đi sâu vào diễn biến, hãy ủng hộ tôi bằng cách bấm like, đăng ký kênh, vì chính bạn là động lực để chúng ta cùng nhau đồng hành trong những video quân sự nghẹt thở và kịch tính tiếp theo. Giờ thì cùng tôi bắt đầu thôi nào. Buổi sáng ngày 21 tháng 7 năm 2025, Biển Đông dậy lên những gợn sóng lăn tăn dưới nắng sớm. Từ xa, mặt nước lấp lánh như một tấm gương khổng lồ, phản chiếu bầu trời xanh trong. Không khí bên ngoài tưởng như rất bình yên, nhưng phía sau cái vẻ êm ả ấy đang có một đoàn tàu mang theo khối tài sản khổng lồ, và cũng là mồi lửa dễ dàng biến cả vùng biển thành địa ngục. Nhân vật trung tâm của hành trình sáng hôm đó là con tàu dầu mang tên Freedom Pioneer. Đây là một gã khổng lồ bằng thép, dài hơn 310 mét, ngang gần 50 mét. Trong lòng nó chứa tới 600.000 thùng dầu thô, tương đương gần 100 triệu thùng gallon. Trị giá của số dầu này, tính theo thị trường toàn cầu, đã vượt quá 48 tỷ đô la Mỹ. Nói một cách dễ hiểu, chỉ riêng lượng hàng trên con tàu đã bằng tổng ngân sách quốc phòng của cả một quốc gia cỡ chung trong một năm. Trên bong, thủy thủ đoàn 28 người làm việc theo kíp, kiểm tra hệ thống bơm, đường ống, van khóa. Họ biết rõ rằng họ đang gánh trên vai một gia tài khổng lồ, và cũng là một gánh nặng chiến lược của nước Mỹ. Điểm đến của Freedom Pioneer là căn cứ hậu cần của Mỹ, đặt tại đảo Guam, cách khu vực này hơn 1.300 hải lý. Hành trình buộc phải đi qua vùng biển gần quần đảo Trường Sa, nơi từ lâu vốn được coi là điểm nóng. Với Washington, đây chỉ là một tuyến tiếp vận chiến lược, nhưng với Bắc Kinh, bất cứ chuyến tàu nào đi qua cũng bị coi là một thách thức. Chính vì vậy mà chuyến đi này không bao giờ được phép đi một mình. Bám sát ngay bên cạnh Freedom Pioneer là khu trục hạm mang tên USS Porter lớp Arleigh, trị giá 1,9 tỷ đô la Mỹ. Trên con tàu này có 360 thủy thủ, kèm theo đó là cả một kho vũ khí, 41 ống phóng thẳng đứng chứa đầy tên lửa phòng không Standard, tên lửa chống hạm Harpoon cùng hệ thống Aegis nổi tiếng. Trên các bom còn có những khẩu pháo tầm gần Phalanx, có thể bắn hơn 4.000 viên đạn một phút, sẵn sàng nghiền nát bất cứ vật thể nào lọt vào phạm vi. Với nhiều người, Porter chính là chiếc lá chắn duy nhất có thể bảo vệ con tàu dầu khổng lồ khỏi những hiểm họa bất ngờ. Bên ngoài, khung cảnh biển vẫn lặng như tờ. Một vài tàu cá nhỏ xuất hiện ở đường chân trời rồi lại biến mất. Nhưng trong phòng chỉ huy của USS Porter, các màn hình radar bắt đầu hiển thị những chấm mờ bất thường. Tín hiệu không rõ ràng, lúc chập chờn, lúc lại mất hẳn, nhưng đủ để làm các kỹ sư cảnh giác. Họ nhận ra cấu trúc sóng điện tử này giống với loại phát ra từ một khu trục hạm lớp Tai 55 của Trung Quốc. Con tàu đó, nếu thực sự có mặt trong khu vực, sẽ mang theo tới 112 ống phóng tên lửa đa nặng. Với kho vũ khí như vậy, nó có thể bắn ra một loạt tên lửa chống hạm, khiến bất cứ đoàn hộ tống nào cũng phải dè chừng. Trong khoang điều khiển, không ai nói to, nhưng không khí trở nên nặng nề. Sĩ quan trực chiến báo cáo liên tục về phòng tác chiến. Thủy thủ trên Freedom Pioneer cũng nhận được lệnh thắt chặt quy trình an toàn. Các van dầu được niêm phong, khoang chứa được, kiểm tra, xuồng cứu sinh hạ xuống sẵn sàng. Trên mặt giấy tờ, tất cả chỉ là các bước chuẩn bị thường quy, nhưng ai cũng hiểu rằng tình hình đang thay đổi từng phút. Thủy thủ Mỹ đã quen với việc đi qua vùng biển căng thẳng, nhưng lần này khác. Giá trị hàng hóa trên Freedom Pioneer là quá lớn, và sự xuất hiện mờ ảo của tín hiệu radar Trung Quốc khiến mọi người cảm giác rằng bình yên bên ngoài chỉ là lớp vỏ che giấu một mối đe dọa đang đến gần. Khi kim đồng hồ nhích dần về phía 8 giờ sáng, biển vẫn phẳng lặng, song trên bong của cả hai con tàu Mỹ, từng ánh mắt, từng động tác đã bắt đầu căng như dây đàn. Một sự cố, dù chỉ là nhỏ nhất, cũng có thể biến cả vùng biển này thành tâm điểm của một cơn bão chưa từng có. 9 giờ 5 phút sáng, mặt biển vẫn phẳng lặng, nhưng bầu không khí trên bong của USS Porter đã đặc quánh lại. Từ các màn hình radar, sĩ quan trực chiến nhìn rõ những vệt sáng lạ lao vút lên từ hướng Tây Bắc. Không có cảnh báo qua radio, không có tín hiệu báo trước. Khu trục hạm Trung Quốc Type 55 đã khai hỏa. Một loạt 16 tên lửa siêu thanh DF-27A rời bệ phóng với tốc độ gần gấp 2,5 lần tốc độ âm thanh. Trong vòng vài giây, chúng xé toạc bầu trời,
lao thẳng về phía Freedom Pioneer và USS Porter. Âm thanh đầu tiên mà thủy thủ Mỹ nghe thấy là tiếng còi báo động gắt gao dội khắp con tàu. Toàn bộ hệ thống chiến đấu Aegis được kích hoạt. Trên màn hình hiển thị, 16 vệt sáng đỏ rực tiến gần với tốc độ khiến ngay cả các sĩ quan kỳ cựu cũng phải nín thở. Chỉ huy trên USS Porter lập tức ra lệnh phóng tên lửa phòng thủ. Những ống phóng thẳng đứng mở toang, 14 quả SM-6 lao vút lên không trung, để lại những vệt lửa sáng chói. Cuộc đấu trí bắt đầu. Trên bầu trời, từng tên lửa phòng thủ lao vào chặn đường đi của DF-27A. Những vụ nổ chói mắt liên tiếp làm rung chuyển không gian. Trong vòng chưa đầy 15 giây, 12 tên lửa Trung Quốc đã bị tiêu diệt giữa không trung, nhưng 4 quả còn lại vẫn xuyên qua lớp lửa chặn, lao thẳng về phía Freedom Pioneer. Lúc này khoảng cách chỉ còn chưa đầy 20 hải lý, tương đương vài chục giây trước khi chạm mục tiêu. Thủy thủ trên Freedom Pioneer buộc phải nằm rạp xuống bong tàu, tay bấu chặt vào bất cứ thứ gì có thể giữ họ đứng vững. Những người ở khoang máy gào lớn trong tiếng ồn ào của kim loại rung chuyển. Trên USS Porter, các khẩu pháo tầm gần Phalanx gầm lên, nhả ra hàng nghìn viên đạn thép với tốc độ 4.500 viên mỗi phút. Tiếng đạn rít lên xé không khí tạo thành một bức tường lửa cuối cùng. 2 trong 4 quả tên lửa bị xé nát, nhưng 2 quả còn lại vẫn không dừng lại. Quả thứ nhất lao thẳng vào mạn phải Freedom Pioneer. Một tiếng nổ vang rền khiến cả con tàu chao đảo. Thép bị xé toạc như giấy. Một lỗ hổng khổng lồ rộng gần 18 mét xuất hiện. Nước biển ập vào khoang, hòa lẫn với dầu thô đang trào ra ngoài. Chỉ vài giây sau, quả tên lửa thứ hai đánh trúng khoang chứa ở gần giữa thân tàu. Vụ nổ tạo ra một quả cầu lửa bùng lên cao hơn 150 mét. Khói đen đặc cuộn lên trời, có thể nhìn thấy từ cách xa cả trăm cây số. Cảnh tượng trở thành địa ngục. Hơn 200.000 thùng dầu bốc cháy dữ dội, biến mặt biển xung quanh thành một tấm gương lửa đỏ rực. 3 thủy thủ bị hất văng khỏi buồng, rơi xuống biển lửa không thể cứu vãn. Nhiều người khác bị sức ép quật ngã, bỏng nặng toàn thân. Âm thanh hỗn loạn vang lên khắp nơi, tiếng người gọi nhau, tiếng kim loại va chạm, tiếng gió rít và tiếng nổ vẫn dội lại không dứt. Trên USS Porter, đội kiểm soát thiệt hại lao vào hành động. Xuồng cứu sinh được hạ xuống, y tá quân y cầm theo cáng và thuốc cấp cứu chạy dọc hành lang. Tất cả đều biết thời gian là thứ họ không có. Khói đen từ Freedom Pioneer cuộn lên như một ngọn hải đăng chết chóc. Các hệ thống giám sát, vệ tinh của Mỹ lập tức truyền hình ảnh về Washington. Tại đó, các tướng lĩnh và chính trị gia chứng kiến một sự thật trần trụi. Một con tàu khổng lồ trị giá gần 50 tỷ đô la Mỹ đã bị biến thành đống sắt thép chỉ trong vòng vài phút. Thương vong được báo cáo liên tục. 5 thủy thủ xác nhận tử vong ngay tại chỗ. 19 người khác bị thương, trong đó có nhiều ca bỏng nặng, cần sơ tán gấp. Những con số này có thể chưa dừng lại, bởi ngọn lửa vẫn lan rộng khắp con tàu. Hệ thống chữa cháy tự động gần như bất lực khi đối diện với lượng dầu cháy lớn đến vậy. Trong khi đó, bên phía Trung Quốc, các kíp chiến đấu trên tàu Type 55 hò reo vì tin rằng họ vừa tạo ra một chiến thắng vang dội. Hình ảnh vệ tinh cho thấy chỉ cần 2 quả tên lửa lọt qua cũng đủ để biến một con tàu dầu khổng lồ thành ngọn đuốc giữa biển. Nhưng niềm vui đó chỉ tồn tại trong chốc lát, vì với Washington, cú đánh này không chỉ đơn thuần là một vụ va chạm, nó là một lời thách thức trực diện, một hành động ngang nhiên mà cái giá sẽ không thể đo đếm bằng vài con số. Mặt biển lúc này đã biến đổi hoàn toàn. Từ một khung cảnh phẳng lặng, giờ đây nó trở thành một bãi chiến trường khói lửa. Những vệt dầu loang loang lổ trên mặt nước phản chiếu ánh lửa đỏ rực như hàng ngàn tấm gương vỡ. Tiếng còi báo động trên USS Porter vẫn hú dài. Từng khẩu đội pháo vẫn căng mắt nhìn ra chân trời để đề phòng thêm đợt phóng mới. Mỗi thủy thủ đều hiểu rõ rằng họ vừa trải qua những phút giây định mệnh và bất kỳ khoảnh khắc nào tiếp theo cũng có thể còn khốc liệt hơn. Những con số được đưa lên bảng thống kê khiến ai cũng sững sờ. Hơn 200.000 thùng dầu bốc cháy ngay lập tức, tương đương thiệt hại hơn 16 tỷ đô la Mỹ chỉ trong vài phút đầu tiên. Thép tàu vỡ nát, thủy thủ chết và bị thương, tinh thần cả đoàn bị chấn động mạnh. Nhưng đằng sau khói lửa và máu đổ, điều quan trọng hơn cả chính là danh dự và uy tín của Hải quân Mỹ đã bị thách thức ngay giữa ban ngày, ngay trước mắt toàn thế giới. Khoảnh khắc này, toàn bộ Biển Đông như nín thở. Các đồng minh và cả đối thủ đều theo dõi sát sao. Một cú đánh bất ngờ đã làm rung chuyển cán cân quyền lực, biến một buổi sáng yên ả thành địa ngục khói lửa. Và rõ ràng, câu hỏi lớn nhất không còn là tàu Freedom Pioneer sẽ ra sao, mà là Washington sẽ trả lời thế nào cho cú đòn táo bạo vừa giáng xuống vào giữa tim mình. Trên bông USS Porter, khói đen từ Freedom Pioneer vẫn cuồn cuộn bốc lên. Những thủy thủ bị thương được cáng vào phòng y tế,
trong khi nhóm chữa cháy vẫn dập lửa không ngừng. Nhưng lúc này, ở nửa vòng trái đất, tại Washington, tình hình đã được xác định rõ ràng. Không còn chỗ cho những cuộc họp kéo dài, không còn những tuyên bố ngoại giao vòng vo. Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương nhận được lệnh trực tiếp từ Nhà Trắng, coi đây là hành động chiến tranh và phải trả đũa ngay lập tức. Đèn đỏ trong trung tâm tác chiến bật sáng, các đường dây mã hóa dồn dập chuyển lệnh tới từng đơn vị. Chỉ trong vòng 7 phút, một kế hoạch trị giá hơn 3,5 tỷ đô la Mỹ được kích hoạt. Toàn bộ quy trình giống như một cỗ máy khổng lồ, từng bánh răng quay ăn khớp với nhau, không sai lệch một nhịp. Đầu tiên, 2 chiếc máy bay tác chiến điện tử IA-18G Growler được điều động từ căn cứ Andersen trên đảo Guam. Mỗi chiếc trị giá gần 100 triệu đô la Mỹ, được trang bị hệ thống gây nhiễu tối tân, có khả năng làm mù toàn bộ dải radar trong bán kính hơn 650 km. Nhiệm vụ của chúng là mở đường, dọn sạch không gian điện tử để các lực lượng khác có thể tung đòn. Cùng lúc đó, 2 máy bay ném bom tàng hình B-2 Spirit cất cánh. Đây là loại vũ khí mà chỉ riêng sự xuất hiện của nó đã đủ khiến cả khu vực chấn động. Giá mỗi chiếc vượt quá 2,2 tỷ đô la Mỹ, dài hơn 50 mét, cánh vòm cong như lưỡi liềm. Bên trong bụng nó là 8 quả bom xuyên phá GBU-57, mỗi quả nặng 13.600 kg, có thể phá nát những hầm ngầm bê tông dày hàng mét. Mục tiêu của B-2 là căn cứ Tam Á trên đảo Hải Nam, nơi đặt trung tâm radar, kho tên lửa phòng không HQ-9 và các bông ke chỉ huy. Trên biển, USS Porter dù vừa trải qua trận đánh ác liệt nhưng vẫn còn nguyên sức mạnh. Các sĩ quan trên tàu nhanh chóng nạp đạn cho hệ thống phóng thẳng đứng. 12 tên lửa hành trình Tomahawk Block V được lập trình sẵn, mỗi quả mang đầu đạn nổ mạnh gần 1.000 kg, tầm bắn vượt quá 1.600 km. Đích đến của chúng là đường băng dài 2.800 m và cảng quân sự nằm ở phía nam đảo Hải Nam. Chỉ cần một nửa số tên lửa trúng đích, toàn bộ hạ tầng của căn cứ này sẽ bị tê liệt. Những con số được báo cáo lên làm người ta rùng mình. Chi phí riêng cho đòn phản công này đã vượt ngưỡng 150 triệu đô la Mỹ chỉ tính riêng phần vũ khí phóng đi. Nhưng mục tiêu không phải là tiền bạc mà là khôi phục uy tín và thể hiện sức mạnh. Washington hiểu rõ rằng nếu để yên, bất kỳ tuyến tiếp vận nào trong khu vực cũng sẽ trở thành mồi ngon. Giọng của chỉ huy vang lên trong phòng tác chiến của USS Porter, ngắn gọn và dứt khoát. Toàn bộ hệ thống chiến đấu chuyển sang trạng thái tấn công. Các kíp chiến đấu cột chặt dây an toàn, màn hình hiển thị khóa chặt mục tiêu. Mọi người đều biết giờ phút này đã khác, họ không còn chỉ phòng thủ cho một con tàu chở dầu nữa. Đây đã là một trận đánh viết lại cục diện chiến lược trên Biển Đông. Căng thẳng, từng quân bài được đặt đúng chỗ. Growler chuẩn bị áp chế hệ thống phòng không B-2 Spirit, lặng lẽ bay cao ở tầng bình lưu, sẵn sàng thả bom xuống các bong ke kiên cố. Tomahawk trên USS Porter đã nạp đạn, đầu đạn được lập trình đường bay lắt léo để tránh phòng thủ của đối phương. Khoảng 10 giờ sáng, tất cả đã vào vị trí. Từ trên không tới dưới biển, lực lượng Mỹ sẵn sàng giáng đòn mà Washington gọi là hành động tự vệ chính đáng. Giây phút đó, không ai còn nghi ngờ. Búa tạ đã giơ cao, và khi rơi xuống, nó sẽ rơi không khoan nhượng. 10 giờ 22 phút, bầu trời trên đảo Hải Nam bất ngờ trở nên hỗn loạn. 2 chiếc EA-18G Growler từ căn cứ trên đảo Guam lao qua tầng mây đầu tiên, như những con chim sắt mang theo một cơn bão vô hình. Máy bay bật hệ thống gây nhiễu ở mức tối đa. Một màn điện tử dày đặc phủ xuống, khiến các radar phòng không của đối phương như mù lòa, các kênh liên lạc rối loạn. Trên màn hình của các toán điều khiển Trung Quốc, những đường vạch xanh từng ổn định bỗng chập chờn như tấm gương vỡ. Growler không cần bắn, chúng làm mất đi mắt và tai của toàn bộ hệ thống phòng không trên đảo. Ngay sau đó, 2 chiếc B-2 Spirit lướt vào vùng tấn công ở tầng bình lưu. Chúng đêm lặng, không phát ra tiếng động lớn, chỉ để lại dấu tích là những tia nhiệt mỏng khi lao qua bầu trời cao vút. B-2 mang theo các quả bom xuyên phá GBU-57, mỗi quả nặng hơn 13.000 kg. Khi đến vị trí, một loạt quả bom bị thả xuống như những viên đạn khổng lồ từ trên không, lao xuống các mục tiêu đã được do thám và khóa sẵn. Mục tiêu là các tổ hợp radar, trạm điều khiển, hầm chứa đạn dược và các bệ phóng HQ-9. Những quả bom xuyên nhồi như búa tạ, xé toạc bê tông cốt thép, làm sập các công trình kiên cố từng được quảng bá là bất khả xâm phạm. Không chỉ có bom từ trên không, từ biển, một loạt 12 quả Tomahawk rời các ống phóng của USS Porter và tàu ngầm hộ tống lao như những mũi tên chính xác. Tomahawk bay thấp, né vào bóng sóng, rồi rẽ lên ở phần cuối hành trình, xuyên qua lớp phòng thủ như dao xuyên qua bơ. Một số quả đánh trúng. Đường băng dài 2.800 m, cắt tan mục tiêu là các phi đạo, khiến tên lửa chống hạm hoặc chiến đấu cơ của đối phương mất chỗ cất hạ cánh. Những quả khác hướng vào kho nhiên liệu
và các kho đạn, tạo ra chuỗi vụ nổ liên tiếp, làm rung chuyển cả hòn đảo. Trong vòng vài phút, cảnh tượng biến dạng, những đám khói trắng chuyển thành những cột khói đen đặc, lửa bùng lên dữ dội ở nhiều điểm cùng lúc. Một vụ nổ ở kho nhiên liệu tạo thành một quả cầu lửa khổng lồ cao hơn 120 mét. Sức nóng thiêu rụi mọi thứ xung quanh và tạo ra một sóng xung kích, khiến kính cửa sổ cách xa cả vài cây số vỡ vụn. Tiếng nổ như sấm liên tục dội lên, nối nhau không dứt. Tiếng kim loại rền rền như những tiếng thở dài cuối cùng của một pháo đài. Trên mặt biển, sóng xung kích từ các vụ nổ đánh lên, tạo thành những vòng sóng lớn, nhấn chìm các bè nổi và làm xô lệch những con tàu nhỏ trong cảng. Dầu từ các bể chứa bị phá hủy chảy ra, bốc cháy, trải dài thành một thảm lửa trên mặt nước. Những đám lửa di chuyển theo gió, nuốt cả bến cảng vào trong, khiến những cần cẩu nặng hàng trăm tấn như những chiếc que tre bị thiêu rụi. Hình ảnh vệ tinh cho thấy cảng hải quân biến thành một mảng lửa đỏ, hiển hiện rõ rệt từ không gian. Các trung tâm chỉ huy ngầm từng được cho là an toàn, nay nằm trong tình trạng hỗn loạn. Hệ thống điện, hệ thống liên lạc bị phá hủy, khiến thông tin tụt xuống mức câm lặng. Những binh sĩ trực chiến trên mặt đất chịu ảnh hưởng bởi sóng xung kích. Nhiều người mất phương hướng, nhiều máy móc vô dụng trong chớp mắt. Các tổ hợp phòng không, dù còn hoạt động, cũng không kịp định vị đường bay của các Tomahawk và B-2, vì Growler đã làm mù mắt họ từ trước. Trên bong USS Porter, các thủy thủ đứng nhìn về phía nam, nơi các mục tiêu hiện lên dưới dạng những cột khói đen đang bốc cao. Khuôn mặt họ lạnh lùng, nhưng đôi mắt không che giấu được cảm xúc, vừa căng thẳng vừa mừng vì đòn phản công đã vào mục tiêu. Từng bản tin ngắn được cập nhật, các chỉ số thiệt hại ban đầu được gửi về Washington. Người ta báo cáo các cụm radar lớn bị vô hiệu hóa, ít nhất 4 hệ thống phòng không HQ-9 bị phá hủy, đường băng chính được nhồi bom thành 2 hố sâu, kho nhiên liệu bốc cháy dữ dội. Nhưng cái giá của đòn đánh này cũng không nhỏ. Trên không, 2 chiếc B-2 đã bay liên tục hàng giờ để hoàn thành nhiệm vụ. Mỗi chuyến xuất kích tiêu tốn hàng trăm triệu đô la cho nhiên liệu và vận hành. Trên biển, 12 quả Tomahawk tiêu tốn hàng chục triệu đô la. Tổng chi phí chiến dịch chỉ trong vài giờ đầu có thể lên tới nửa tỷ đô la. Dẫu vậy, Washington xác định đó là chi phí cần thiết để khôi phục trật tự và răn đe. Cảnh tang thương hiện lên ngay sau khi đám cháy lụi dần. Hình ảnh từ trực thăng cứu hộ cho thấy nhiều khu vực biến thành đống gạch vụn, các đường hào và công trình phòng thủ bị san phẳng. Lính và nhân viên kỹ thuật bị thương nằm la liệt. Những người sống sót cố gắng kéo nhau đến nơi an toàn. Âm thanh duy nhất còn lại là tiếng còi báo động và tiếng gầm của các phương tiện cứu hộ trên truyền thông quốc tế. Các hình ảnh vụ nổ và khói lửa liên tục phát đi, khiến cả thế giới theo dõi. Trong vài giờ, giới phân tích quân sự bắt đầu tính toán lại năng lực phòng thủ của hòn đảo và đặt câu hỏi về hiệu quả của các hệ thống mà trước đó được xem là tiên tiến. Những lời bình luận dồn dập. Một căn cứ được xây kiên cố cũng có thể gãy vụn nếu bị tấn công đồng bộ và quyết liệt. Khi mặt trời lặn, đảo Hải Nam không còn là pháo đài vững chãi. Các đống đổ nát bốc khói, vài vị trí vẫn còn lửa âm ỉ. Vầng khói đỏ in lên bầu trời như một vết sẹo khó phai. Trận mưa lửa kết thúc nhanh hơn nhiều người tưởng, nhưng hậu quả để lại là lâu dài. Những con số ban đầu cho thấy hàng tỷ đô la tài sản bị phá hủy, hàng trăm binh sĩ thương vong và một cơ sở chiến lược bị vô hiệu hóa trong thời gian kỷ lục. Và trong khi các bên bắt đầu thống kê thiệt hại, câu hỏi lớn nhất vẫn treo lơ lửng. Sau đòn đánh này, thế giới sẽ chứng kiến gì tiếp theo? Ngọn lửa trên đảo Hải Nam vẫn còn âm ỉ, thì những con số thiệt hại đầu tiên đã được báo cáo về. Khung cảnh lúc này không còn là những cú nổ chói mắt hay tiếng gầm của Tomahawk, mà là những thống kê lạnh lùng. Từng dòng chữ trên màn hình hiện ra như dao cắt vào thực tế. Theo ước tính sơ bộ, phía Trung Quốc mất khoảng 4,6 tỷ đô la Mỹ chỉ trong vài giờ. Con số này bao gồm 26 chiến đấu cơ J-16 và J-11B bị phá hủy khi đang nằm trong nhà chứa, 3 tàu hộ vệ bị đánh chìm ngay tại cảng, cùng toàn bộ 4 hệ thống radar tầm xa bị xóa sổ. Một số công trình ngầm vốn được coi là bất khả xâm phạm cũng sập hoàn toàn sau những quả GBU-57 nặng 13.600 kg. Thương vong nhân lực được báo cáo lên tới 187 binh sĩ thiệt mạng, hơn 410 người bị thương và mất tích. Đây là tổn thất quân sự nặng nề nhất mà Bắc Kinh phải gánh chịu kể từ sau năm 1949. Không chỉ là thiệt hại quân sự, những con số về kinh tế khiến người ta rùng mình. Kho nhiên liệu bùng cháy chứa hơn 5 triệu lít xăng dầu hàng không, trị giá hàng trăm triệu đô la, bị thiêu rụi trong nháy mắt. Hệ thống cầu cảng, cần cẩu, kho bãi biến thành đống sắt gãy vụn. Những bức ảnh vệ tinh cho thấy toàn bộ khu vực cảng phía nam của đảo Hải Nam chìm trong mảng đen khổng lồ. Một vết sẹo có thể nhìn rõ từ không gian. Phía Mỹ cũng không thể coi mình miễn nhiễm. Con tàu Freedom Pioneer gần như bị xóa sổ, 600.000 thùng dầu,
trị giá hơn 48 tỷ đô la Mỹ, chìm xuống cùng con tàu sau khi bốc cháy suốt nhiều giờ. Vụ cháy đã tạo ra một vệt dầu loang kéo dài hơn 1 km vuông trên mặt biển. Từ vệ tinh, nó giống như một vết đen khổng lồ lan dần ra, đe dọa cả hệ sinh thái biển. Con số thương vong cũng không nhỏ. 5 thủy thủ thiệt mạng ngay trong vụ nổ. 19 người khác bị thương nặng, nhiều người bỏng toàn thân. Những người sống sót được vớt lên từ biển vẫn chưa hết bàng hoàng. Trên USS Porter, khói đen từ ngọn lửa và vết cháy khét còn hằn rõ trên thân tàu. Dù không bị đánh chìm, con tàu vẫn phải chịu những vết thương lớn. Hệ thống phòng không tiêu tốn gần như toàn bộ số đạn dự trữ chỉ trong vài phút. Nhiều thiết bị điện tử bị quá tải. Một số khoang hỏng hóc do sóng xung kích từ các vụ nổ gần. Các thủy thủ sau nhiều giờ cứu hộ kiệt sức, quần áo cháy xém, mặt mũi đen nhẻm vì khói, nhưng vẫn phải tiếp tục nhiệm vụ. Những thống kê được đưa lên bàn phân tích ở Washington và Bắc Kinh không chỉ là những con số, nó là những dòng máu, là tiếng khóc của gia đình binh sĩ, là những mảnh đời bị cuốn vào vòng xoáy khốc liệt. Một số nhà phân tích so sánh thiệt hại lần này ngang với một thảm họa hạt nhân cục bộ, không phải vì sức công phá nguyên tử, mà vì sự sụp đổ toàn diện của một căn cứ chiến lược. Giọng điệu các bản tin quốc tế lúc này đã bớt sôi động, thay vào đó là sự lạnh lẽo khi nhắc đến số liệu thương vong. Các hãng truyền hình chiếu hình ảnh bệnh viện dã chiến dựng vội, nơi hàng trăm người bị thương nằm chen chúc. Nhiều người thở oxy, nhiều người khác đang chờ phẫu thuật. Hình ảnh đó không còn mang vẻ hào nhoáng của vũ khí tối tân, mà là nỗi đau thực sự của con người. Trong những giờ đầu sau trận phản công, thế giới nhận ra một thực tế, không có bên nào ra khỏi cuộc đụng độ mà không phải trả giá. Trung Quốc mất căn cứ, mất người, mất uy tín. Mỹ mất con tàu chở dầu khổng lồ, mất sinh mạng thủy thủ, mất hàng chục tỷ đô la hàng hóa. Biển Đông vốn yên bình trong buổi sáng, giờ chỉ còn là mặt nước loang dầu và những đống sắt thép cháy đen. Cao trào lửa đạn đã qua, giờ chỉ còn sự ai am lặng nặng nề của khói, của máu, của những con số thống kê vô hồn. Và chính sự ai am lặng ấy mới làm người ta thấm thía rằng trong mọi cuộc chiến, chiến thắng nếu có cũng chẳng bao giờ đến mà không kèm theo một cái giá khủng khiếp. Trận mưa lửa trên đảo Hải Nam vừa khép lại thì thế giới gần như lập tức nín thở theo dõi. Những hình ảnh vệ tinh, những đoạn video được truyền đi trên khắp các kênh tin quốc tế. Cả Tokyo, Manila, Hà Nội, Đài Bắc đều bật đèn suốt đêm. Không ai còn coi đây là một sự cố quân sự đơn lẻ, mà là một bước ngoặt có thể làm thay đổi cán cân quyền lực ở châu Á và thậm chí cả thế giới. Ở Tokyo, các chính trị gia Nhật Bản họp khẩn trong tòa nhà quốc hội. Trên màn hình lớn, từng bức ảnh đường băng đảo Hải Nam bị cày nát, kho nhiên liệu bốc cháy, các căn cứ radar sụp đổ hiện lên rõ ràng. Các nghị sĩ Nhật thảo luận thẳng thắn rằng một khi Trung Quốc có thể tấn công trực diện vào tuyến vận tải chiến lược của Mỹ, thì điều gì ngăn cản họ làm điều tương tự với tuyến hàng hải đi qua biển Hoa Đông. Sự lo ngại nhanh chóng biến thành hành động. Tokyo cân nhắc tăng ngân sách quốc phòng thêm 10% chỉ trong năm đó, tương đương gần 50 tỷ đô la Mỹ, để đối phó với những kịch bản tồi tệ hơn. Tại Manila, bầu không khí cũng căng thẳng không kém. Philippines vốn đã nhiều lần đối đầu với Trung Quốc quanh các bãi cạn và đảo nhỏ. Giờ đây, việc nhìn thấy một căn cứ khổng lồ của Trung Quốc trên Hải Nam bị san phẳng chỉ trong vài chục phút khiến người dân vừa kinh hãi, vừa có phần nhẹ nhõm. Kinh hãi vì chiến tranh có thể lan rộng tới chính vùng biển quanh mình, nhưng nhẹ nhõm vì Mỹ chứng minh rằng họ sẵn sàng hành động chứ không chỉ dừng ở lời nói. Tổng thống Philippines trong bài phát biểu ngắn đã nhấn mạnh rằng sự kiện này là minh chứng rõ nhất cho việc một quốc gia nhỏ không thể tự đứng vững nếu không có đồng minh mạnh. Hà Nội cũng không thể đứng ngoài. Việt Nam là quốc gia có đường bờ biển dài, nằm ngay sát các tuyến hàng hải trọng yếu. Các nhà phân tích quân sự trong nước theo dõi từng diễn biến và cảnh báo rằng nếu tình hình leo thang, Biển Đông sẽ không chỉ là nơi tranh chấp mà có thể biến thành chiến trường mở. Truyền thông Việt Nam phân tích, dù Mỹ chứng tỏ sức mạnh, nhưng tổn thất khổng lồ về dầu thô và sinh mạng thủy thủ cũng cho thấy không một bên nào được lợi thật sự trong một cuộc chiến. Những bài viết trên báo lớn nhấn mạnh rằng điều quan trọng nhất là duy trì hòa bình, nhưng đồng thời phải chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Đài Bắc thì lại nhìn sự kiện với một ánh mắt khác. Với họ, đây là minh chứng sống động rằng Bắc Kinh không phải bất khả chiến bại. Một căn cứ được tuyên truyền là kiên cố nhất, với hàng loạt radar, tên lửa, máy bay chiến đấu, cuối cùng vẫn gãy vụn chỉ trong 30 phút phản công. Truyền thông Đài Loan gọi đây là chân châu cảng đảo ngược, nhưng nhấn mạnh thêm rằng nó gửi đi thông điệp cho cả thế giới. Trung Quốc có thể gây ra cú đánh bất ngờ, nhưng Mỹ và các đồng minh vẫn có khả năng nghiền nát phản công. Từ đó, tinh thần người dân Đài Loan được củng cố và chính quyền hòn đảo này có thêm lý do để kêu gọi sự hỗ trợ từ phương Tây.
Ở châu Âu, London, Paris, Berlin cũng đều có phản ứng. Các nhà đầu tư lo sợ giá dầu tăng vọt vì 600.000 thùng dầu chìm xuống đáy biển cùng Freedom Pioneer. Thị trường toàn cầu chao đảo, chỉ số năng lượng leo lên mức cao nhất trong vòng một thập kỷ. Những bài bình luận trên báo Anh và Pháp khẳng định đây không còn là vấn đề của riêng Mỹ và Trung Quốc, mà là một cú chấn động toàn cầu về an ninh năng lượng. Washington thì dĩ nhiên không thể đứng ngoài làn sóng chính trị ấy. Các quan chức Mỹ xuất hiện trên truyền hình, tuyên bố rằng phản công chỉ là để bảo vệ tự do hàng hải và tính mạng công dân. Nhưng đằng sau những lời lẽ trịnh trọng, ai cũng hiểu đây còn là một lời nhắn gửi thẳng tới Bắc Kinh. Nước Mỹ không bao giờ chấp nhận bị hạ nhục. Còn tại Trung Quốc, bầu không khí lại hoàn toàn trái ngược. Sau những giờ đầu tung hô, khi tin tức thương vong và thiệt hại lan ra, sự im lặng bao trùm. Hơn 187 binh sĩ thiệt mạng, 410 người bị thương và mất tích, hàng tỷ đô la trang thiết bị quân sự bị phá hủy. Người dân bàng hoàng trước hình ảnh căn cứ Hải Nam, vốn được coi là pháo đài, giờ chỉ còn là đống gạch vụn. Truyền thông nhà nước cố gắng đưa tin nhỏ giọt, nhưng mạng xã hội lan truyền hình ảnh khói đen phủ kín bầu trời, khiến sự thật không thể che giấu. Cả thế giới rút ra một bài học lạnh lùng. Một cú va chạm ở Biển Đông không chỉ ảnh hưởng đến hai quốc gia, mà có thể làm rung chuyển cả hệ thống toàn cầu. Các nhà phân tích quân sự gọi đây là điểm gãy, nơi mà một tính toán sai lầm có thể dẫn đến chuỗi phản ứng dây chuyền. Biển Đông từ chỗ là tuyến vận tải nhộn nhịp, giờ bị đặt ngang hàng với những khu vực chiến tranh lớn nhất trong lịch sử hiện đại. Sự kiện này cũng khiến cán cân chiến lược bị xem xét lại. Trước đó, nhiều người tin rằng Trung Quốc với kho vũ khí hiện đại và căn cứ kiên cố có thể áp đảo. Nhưng thực tế chỉ ra rằng, ngay cả căn cứ trọng yếu nhất cũng có thể sụp đổ trong vòng nửa giờ nếu bị đánh đúng điểm yếu. Điều này mở ra nhiều kịch bản mới, từ việc các nước nhỏ hơn dám mạnh mẽ hơn trong đàm phán, cho tới việc các cường quốc phải tính lại cách triển khai lực lượng ở khu vực. Và cuối cùng, trận chiến không chỉ làm dậy sóng ở châu Á, nó còn là thông điệp nhắc cả thế giới rằng, trong kỷ nguyên này, sức mạnh quân sự không còn nằm ở lời tuyên bố, mà ở khả năng phản ứng thực tế. Chỉ cần một buổi sáng, cả một pháo đài có thể biến thành đống đổ nát. Và đó là hình ảnh mà các thủ đô từ Tokyo tới Washington, từ Hà Nội tới Đài Bắc đều phải khắc ghi trong đầu, như một lời cảnh báo về tương lai bất định của trật tự toàn cầu. Khi khói lửa trên đảo Hải Nam dần lắng xuống, những con số lạnh lùng bắt đầu hiện ra. Cả thế giới nhìn thấy rõ một sự thật, rằng chiến tranh trong thời đại này không chỉ là chuyện của súng đạn, mà còn là những bài học khắc nghiệt về chiến lược, về ý chí và về cái giá mà mỗi bên phải trả. Trung Quốc mất hơn 4,6 tỷ đô la Mỹ tài sản quân sự, gần 200 binh sĩ thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương hay mất tích. Mỹ thì mất con tàu Freedom Pioneer cùng số dầu trị giá hơn 48 tỷ đô la Mỹ, 5 thủy thủ hy sinh, 19 người bị thương nặng. Đằng sau mỗi con số là những câu chuyện đau đớn của con người, là gia đình tan vỡ, là những giọt nước mắt không bao giờ có thể bù đắp. Nhưng vượt lên trên những mất mát, cuộc chiến này để lại một thông điệp rõ ràng. Tự do không bao giờ tồn tại nhờ sự may mắn. Nó chỉ có thể được bảo vệ bằng sức mạnh thực sự, bằng kỷ luật, bằng ý chí sắt đá của những con người biết rằng mình đang đứng ở đâu và phải giữ gìn điều gì. Mỹ đã mất mát, nhưng họ chứng minh được khả năng thích nghi, phản công và áp đảo. Trung Quốc muốn giành lấy một chiến thắng chớp nhoáng để phô trương, nhưng đổi lại là thất bại chiến lược nặng nề nhất trong nhiều thập kỷ. Thế giới gọi trận đánh ngày 21 tháng 7 là một chân châu cảng đảo ngược. Không phải Mỹ là kẻ gục ngã, mà chính đối thủ mới là bên phải đếm lại từng thi thể, từng chiếc máy bay cháy rụi, từng mét đường băng nát vụn. Đây không chỉ là một cuộc đụng độ quân sự, mà là bước ngoặt chứng minh rằng những tuyên bố về sức mạnh tuyệt đối chỉ tồn tại trong tuyên truyền, còn thực tế thì khắc nghiệt hơn nhiều. Từ Tokyo tới Hà Nội, từ Manila tới Đài Bắc, các nhà lãnh đạo đều nhìn thấy một điều: cán cân quyền lực chưa hề nghiêng trọn vẹn về phương Đông. Một pháo đài có thể bị san phẳng chỉ trong 30 phút, một căn cứ có thể tan rã trong nửa buổi sáng. Và chính sự thật này khiến nhiều quốc gia nhỏ hơn tin rằng vẫn còn chỗ cho họ trong bàn cờ, miễn là họ biết cách đứng vững, biết dựa vào những mối quan hệ chiến lược và chuẩn bị cho mọi tình huống. Chiến tranh luôn để lại những vết sẹo. Biển Đông hôm đó biến thành tấm gương đen loang dầu, khói bốc lên suốt nhiều giờ. Các thủy thủ Mỹ sống sót trở về, nhưng mang theo ám ảnh của tiếng nổ, của lửa dầu cháy, của đồng đội ngã xuống ngay bên cạnh. Binh lính Trung Quốc cũng không khác gì, nhiều người bị vùi dưới đống bê tông đổ nát mà không kịp gửi lời cuối. Không bên nào có thể gọi mình là kẻ chiến thắng trọn vẹn. Nhưng lịch sử luôn khắc sâu những bài học cay đắng. Và bài học hôm nay là sự hung hăng và liều lĩnh có thể đem lại một cú đánh vang dội, nhưng cái giá phải trả sẽ lớn hơn bất kỳ phần thưởng nào.
Tự do, chủ quyền và uy tín quốc gia không phải những món quà có sẵn. Chúng là thứ phải giữ bằng máu, bằng mồ hôi, bằng kỷ luật và sức mạnh. Khi mặt trời lặn trên Biển Đông ngày hôm đó, thế giới không còn nhìn thấy một vùng biển yên bình nữa. Thay vào đó là vết sẹo khói lửa, là minh chứng cho sự thật rằng quyền lực trong kỷ nguyên hiện đại chỉ có ý nghĩa khi đi kèm khả năng hành động. Và đó là điều khán giả hôm nay cần khắc ghi. Một quốc gia có thể giàu mạnh, có thể sở hữu những công nghệ tối tân, nhưng nếu không có ý chí sẵn sàng đứng dậy và trả giá để bảo vệ tự do, thì tất cả chỉ là những khẩu hiệu rỗng tuếch. Ngày 21 tháng 7 năm 2025 sẽ còn được nhắc lại nhiều năm sau. Không phải vì khói lửa trên một hòn đảo, mà vì nó nhắc nhở cả thế giới rằng sự cân bằng mong manh giữa hòa bình và chiến tranh có thể gãy vỡ chỉ trong vài phút. Và khi điều đó xảy ra, chỉ những ai đủ sức mạnh mới có thể đứng vững giữa bão tố. Thưa các bạn, sau tất cả những gì vừa diễn ra, chúng ta đều thấy rõ một điều. Chiến tranh không chỉ là những con số, không chỉ là vũ khí và chiến lược. Đằng sau đó là mạng sống, là máu, là nước mắt của những con người bình thường. Cái giá mà cả hai bên phải trả đều quá đắt. Và bài học rút ra thì cay đắng hơn bất kỳ con số nào. Ngày hôm ấy, Biển Đông không còn yên bình nữa, mà trở thành tấm gương phản chiếu sự thật. Tự do và hòa bình không bao giờ đến từ sự may mắn. Nó chỉ tồn tại khi có sức mạnh để bảo vệ, có ý chí để đứng vững và có bản lĩnh để trả giá khi cần thiết. Các bạn thân mến, video này không chỉ là một câu chuyện giả định, mà còn là một lời nhắc nhở. Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Bạn nghĩ gì nếu kịch bản ấy xảy ra ngoài đời thật? Và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để chúng ta còn gặp lại nhau trong những câu chuyện quân sự căng thẳng và giàu ý nghĩa tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!